cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma oan hồn giữa chùa, lời nguyền thùng tiền Tam Bảo. Chùa Long Pháp tự là một ngôi chùa cổ kính đã tồn tại hàng trăm năm. Người dân tin rằng nơi đây rất linh thiêng và bất kỳ ai có ý định bất kính đều phải gánh chịu hậu quả. Trong chính điện có một thùng tiền Tam Bảo, nơi Phật tử đến cúng dường. Tương truyền, thùng tiền này không chỉ đơn thuần để chứa công đức mà còn được một oan hồn canh giữ. Người già kể lại rằng, nhiều năm trước, có kẻ đã cố gắng trộm thùng tiền nhưng chưa kịp rời khỏi chùa thì la hét thảm thiết rồi chết bất thường. Kể từ đó, không ai dám động đến. Một đêm nọ, Nam, một kẻ lang thang túng quẫn, nghe tin về số tiền trong thùng và quyết định lèn vào chùa để trộm. Khi bước vào chánh điện, không khí đột nhiên trở nên lạnh lẽo. Dưới ánh sáng mờ nhạt của ngọn đèn dầu, anh ta nhìn thấy thùng tiền đặt ngay trước tượng Phật. Không chần chừ, Nam tiến lại gần, rút con dao nhỏ để cạy nắp. Đúng lúc đó, tiếng chuông chùa vang lên 3 hồi, dù không có ai đánh. Nam giật mình, quay ngoắt lại, nhưng chỉ thấy tượng Phật vẫn ngồi uy nghi. Anh nuốt nước bọt, tự trấn an rồi tiếp tục cạy thùng tiền. Đột nhiên, một cơn gió lạnh thốc vào chính điện, ngọn đèn vụt tắt, bóng tối bao trùm. Nam cảm thấy một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai mình. Anh đông cứng người, hơi thở trở nên nặng nề. Cố gắng quay lại, nhưng cổ cứng đờ như bị ai đó giữ chặt. Phía sau một giọng nói trầm khàn vang lên. Trả lại đi. Nam hét lên, vội vàng quăng dao chạy thục mạng ra khỏi chánh điện. Khi vừa ra đến sân chùa, chân anh bỗng mềm nhũn té sấp xuống nền đất. Trong lúc hoảng loạn, anh liếc về phía chính điện lần cuối và thấy một bóng đen đang đứng lặng lẽ bên thùng tiền, đôi mắt trống rỗng nhưng lại ánh lên một nụ cười ma quái. Nam quỳ bệt dưới sân chùa, tim đập thình thịch. Hắn cố trấn tĩnh, nhưng hình ảnh bóng đen với đôi mắt trống rỗng cứ ám lấy tâm trí. Chỉ là ảo giác thôi. Hắn lẩm bẩm, cố đứng dậy, nhưng khi vừa quay lưng chạy xuống bậc thềm, tiếng tụng kinh rì rầm vang lên giữa đêm khuya, dù xung quanh không một bóng người. Hắn rùng mình, cảm giác như có thứ gì đó đang theo sau. Mồ hôi túa ra nhưng hắn không dám ngoái lại. Cộp, cộp, cộp. Tiếng bước chân vang lên ngay phía sau lưng. Nam hoảng loạn, cắn chặt răng rồi lấy hết can đảm quay phắt lại. Không có ai, chỉ có cánh cửa chính điện từ từ mở rộng. Ánh sáng leo lét từ ngọn đèn dầu hắt ra một cái bóng dị dạng trên nền đất. Chân hắn như bị đóng đinh tại chỗ. Bỗng nhiên từ trong bóng tối, một bàn tay xương sẩu thò ra, nắm lấy cổ chân hắn. Nam gào lên, giãy giụa nhưng cảm giác lạnh buốt lan khắp cơ thể. Một giọng nói trầm đục vang lên ngay bên tai hắn. Trả lại thùng công đức, ngươi không thể thoát. Nam hoảng loạn, giật chân thật mạnh rồi lao đầu chạy thẳng ra cổng chùa. Nhưng kỳ lạ thay, dù hắn đã chạy rất lâu, cổng chùa vẫn ở xa tít, như thể hắn đang chạy trong một vòng lặp vô tận. Đúng lúc đó, bóng đen từ từ xuất hiện trước mặt hắn, ngăn lối. Nam đứng chết chân. Đó không còn là ảo giác nữa. Gương mặt bóng đen méo mó, mắt trắng dã, miệng ngoác ra như đang cười nhưng không phát ra tiếng động. Nó chậm rãi giơ tay lên, chỉ thẳng vào Nam. Hắn há hốc miệng, nhưng cổ họng nghẹn cứng, không thể hét lên. Cơ thể hắn đột nhiên co quắp, đôi mắt dần đảo ngược. Trong đêm tối, tiếng chuông chùa lại ngân vang 3 hồi. Bóng đen tiến lại gần. Nam cố vùng vẫy, nhưng cơ thể như bị đông cứng, chỉ có đôi mắt mở trừng trừng nhìn sinh vật kinh hoàng trước mặt. Hắn ngửi thấy mùi ẩm mốc, tanh lạnh như xác chết. Trả lại thùng công đức. Giọng nói vang lên lần nữa, âm thanh khô khốc như phát ra từ một cái cổ họng đã mục sữa. Bỗng, từ bên trong chính điện, thùng tiền Tam Bảo tự động bật nắp, phát ra tiếng rắc rắc, như thể có thứ gì đó đang bò ra. Nam nhìn về phía đó, một bàn tay đen sạm, gầy trơ xương bám lấy mép thùng, từ từ ngoi lên. Hắn hét lên thất thanh. Trong khoảnh khắc đó, bóng đen biến mất, nhưng một luồng khí lạnh xộc thẳng vào người hắn. Đầu óc quay cuồng, đôi mắt mờ đi, và trước khi hoàn toàn mất ý thức, hắn thấy một khuôn mặt thối rữa, với đôi mắt trống rỗng, nhìn thẳng vào mình. Nam tỉnh dậy giữa một bãi đất hoang. Người hắn lạnh toát, quần áo dính đầy bùn đất. Chùa Long Pháp tự đã biến mất, xung quanh chỉ là cỏ dại và những gốc cây trơ trọi. Chuyện quái gì vừa xảy ra? Hắn lảo đảo đứng dậy, nhìn quanh với ánh mắt hoảng loạn. Hắn lao về phía con đường lớn, tim đập thình thịch. Gặp được một ông lão đang đi ngang qua, Nam vội túm lấy tay ông, giọng lạc đi. Bác ơi, chùa Long Pháp tự đâu rồi?
Ông lão giật mình, nhìn Nam bằng ánh mắt kỳ lạ. Cậu nói gì vậy? Chùa đó bị cháy rụi hơn 20 năm trước rồi. Người ta đồn rằng có kẻ trộm vào trộm thùng công đức, nhưng bị quả báo. Khi dân làng tìm thấy, hắn chết với vẻ mặt méo mó, miệng há to như đang hét lên, mà không ai biết hắn hét vì điều gì. Nam rùng mình, toàn thân run rẩy. Hắn đưa tay lên sờ mặt mình. Đôi mắt hắn giờ đây đã trắng dã. Trong tay hắn, tiếng chuông chùa lại vang lên 3 hồi. Nam lùi lại, tim đập loạn xạ. Những lời ông lão nói như sét đánh ngang tai. Hắn run rẩy đưa tay lên sờ mắt mình, nhưng cảm giác trống rỗng và lạnh lẽo khiến hắn hoảng loạn. Không thể nào. Hắn lẩm bẩm rồi quay đầu chạy thục mạng. Nhưng càng chạy, con đường trước mặt cứ dài ra vô tận. Xung quanh hắn mọc lên những cây cột gỗ cháy xém, lốm đốm tro tàn. Hắn nhận ra đó là những cột trụ từng nâng đỡ ngôi chùa Long Pháp Tự. Đột nhiên, một giọng cười khàn khàn vang lên từ phía sau. Hắn đông cứng người, quay lại. Giữa nền tro tàn, một bóng đen đang ngồi chồm hổm, nhìn chằm chằm vào hắn. Đó là một người đàn ông gầy trơ xương, da đen sạm, hai mắt trắng dã không tròng. Hắn mặc bộ áo nâu sồng rách nát, bàn tay dài ngoằng cào cào xuống đất, tạo nên những âm thanh ghê rợn. Nam mở miệng định hét, nhưng họng cứng đờ. Người đàn ông ấy bỗng ngẩng đầu lên, miệng ngoác đến tận mang tai, giọng trầm đục vang lên. Ngươi đã thay ta rồi. Nam bước lùi lại, đầu óc quay cuồng. Trước mắt hắn, hình ảnh một tên trộm khác hiện lên. Một gã đàn ông gầy gò, ánh mắt tham lam, chính là kẻ đã trộm thùng công đức từ 20 năm trước. Hắn rùng mình, nhận ra khuôn mặt người đàn ông kia giống hệt khuôn mặt mình bây giờ. Không phải chứ. Nam gào lên, nhưng bóng đen kia chỉ cười khanh khách. Rồi đột nhiên lồng ngực hắn nóng rực. Một luồng khí đen từ từ rút khỏi người bóng đen, lao thẳng vào cơ thể hắn. Nam ngã quỵ, toàn thân co giật. Mắt hắn dần biến mất tròng đen. Thay vào đó là một màn xương trắng xóa. Từ xa, tiếng chuông chùa lại vang lên 3 hồi. Bên ngoài, một cơn gió lạnh quét qua ngôi làng. Người dân nghe thấy tiếng chuông, nhưng khi ngước nhìn về hướng chùa Long Pháp Tự, nó vẫn chỉ là một bãi đất hoang từ 20 năm trước. Nam quằn quại trên nền đất, toàn thân lạnh buốt như bị hàng ngàn bàn tay vô hình kéo xuống địa ngục. Hơi thở hắn đứt quãng, mắt trợn ngược khi luồng khí đen kia hoàn toàn nhập vào cơ thể. Cả thế giới bỗng trở nên im lặng. Hắn mở mắt ra nhưng không còn là Nam nữa. Thứ mà hắn thấy bây giờ không phải bầu trời, không phải cây cỏ, mà là bóng tối vô tận, đầy những gương mặt méo mó, nhợt nhạt, đang rên rỉ không thành tiếng. Hắn cố cử động, nhưng phát hiện cơ thể mình giờ đây nhẹ bẫng, mờ ảo như sương khói. Khi nhìn xuống, hắn thấy chính thân xác mình vẫn đang nằm bất động trên mặt đất. Hắn đã chết. Không. Nam gào lên, nhưng âm thanh chỉ vang vọng trong hư vô. Từ xa, cái bóng gầy gò của kẻ trộm năm xưa lại xuất hiện, chậm rãi tiến đến. Gã cúi xuống, đôi mắt trắng dã nhìn thẳng vào linh hồn Nam, rồi bật cười khanh khách. Ngươi đã thay ta rồi, giờ thì đến lượt ngươi canh giữ ngôi chùa này. Trước khi Nam kịp phản ứng, bàn tay xương sầu của bóng đen bất ngờ vung lên, kéo hắn về phía cánh cổng đá của chùa Long Pháp Tự. Cánh cổng ấy vốn đã sập từ 20 năm trước, nhưng lúc này nó từ từ mở ra, để lộ một vùng đất hoang vu, nơi những linh hồn tội lỗi bị nhốt mãi mãi. Nam giãy giụa nhưng vô ích. Hắn bị hút vào trong, bóng tối nuốt chửng lấy hắn. Trời vừa hửng sáng, một người dân tình cờ đi ngang qua bãi đất hoang của chùa cũ. Ông khựng lại khi thấy một gã thanh niên nằm sõng xoài dưới đất, mắt mở to, miệng há hốc như đang hét lên trong tuyệt vọng, chết y như kẻ trộm năm xưa. Bên tai ông, tiếng chuông chùa lại vang lên 3 hồi. Từ xa, trên cánh cổng đá cũ kỹ của Long Pháp Tự, một bóng đen lặng lẽ đứng nhìn. Giờ đây, Nam đã trở thành oan hồn giữ chùa, lời nguyền vẫn chưa kết thúc. Đêm hôm đó, trong làng bỗng vang lên tiếng chuông chùa. Tiếng chuông ngân dài, rợn người. Người dân rục dịch nhìn ra ngoài, ai cũng thắc mắc, vì Long Pháp Tự đã bị thiêu rụi từ 20 năm trước, không lẽ... Cụ Hữu, ông lão từng chứng kiến vụ cháy năm ấy, run rẩy kéo cánh cửa gỗ nhìn ra. Gió đêm thổi mạnh, cuốn theo mùi hương nhang khét lẹt. Khi nhìn về phía bãi đất hoang, ông chết sững. Ánh đèn lờ mờ từ một ngôi chùa cũ kỹ, phủ rêu xanh, bất ngờ xuất hiện giữa đêm đen. Cụ Hữu lùi lại, tim đập thình thịch. Không thể nào, ngôi chùa đó đã biến mất 20 năm trước. Cụ dụi mắt, nhưng hình ảnh vẫn ở đó. Chùa Long Pháp Tự, mái ngói, âm dương, cột gỗ mục nát, cửa chính mở toang và ngay chính điện. Một bóng người đứng đó quay lưng về phía cụ. Dưới ánh trăng,
Bóng đen khoác trên mình bộ áo nâu sồng cũ kỹ, tóc xõa rối, dáng người gầy gò. Từng cơn gió rít qua, vạt áo lay động như thể không về thế giới này. Nhưng đúng lúc đó, bóng đen ấy quay lại. Là Nam, nhưng không còn là Nam của trước đây nữa. Đôi mắt hắn trắng dã, da mặt tái nhợt, méo mó như bị bóp nghẹt. Miệng hắn mở ra, giọng nói khô khốc vang lên. Thùng công đức, không ai được động vào. Cụ Hữu hét lên, đóng sập cửa, tim đập thình thịch. Những ký ức cụ ùa về. 20 năm trước, kẻ trộm cũng chết trong tư thế đó. Lời nguyền vẫn chưa chấm dứt. Ngoài kia, tiếng chuông chùa lại vang lên 3 hồi. Trong bóng tối, có một người nào đó đang chậm rãi bước về phía chùa. Tiếng bước chân chậm rãi vang lên trong màn đêm tĩnh mịch. Một gã đàn ông lén lút tiến về phía bãi đất hoang, mắt đảo liên tục. Hắn là Dũng, một kẻ lang thang nghe đồn chùa Long Pháp Tự từng có thùng công đức chứa đầy vàng, liền mò đến tìm kiếm. Bỗng nhiên, không khí lạnh buốt, gió lùa qua gáy hắn như có ai thổi vào. Dũng rùng mình nhưng vẫn cười khẩy. Ma cỏ gì, chỉ là lời đồn thôi. Soạt, một cánh tay khô khốc trắng bệch bất ngờ thò ra từ bóng tối, tóm chặt lấy cổ hắn. Dũng trợn mắt, cố giãy giụa nhưng hơi thở nghẹn lại. Ngàn hẳn, trước mặt hắn, một bóng đen hiện ra. Nam. Đôi mắt hắn trắng dã vô hồn, miệng nở một nụ cười méo mó. Ngươi muốn lấy thùng tiền ư? Dũng ú ớ kêu cứu, nhưng chỉ nghe thấy tiếng chuông chùa vang lên 3 hồi. Sáng hôm sau, dân làng lại phát hiện một xác chết trên bãi đất hoang, mắt trợn trừng, miệng há hốc, y như những trộm trước đó.